Thần thoại Cthulhu được Howard Phillips Lovecraft, một tác giả người Mỹ sáng tác, nói về một thế giới vũ trụ thần linh và các loài quái vật của riêng mình, được miêu tả sống động như thật và là nguồn cảm hứng cho nhiều nhà văn thể loại kinh dị và phim ảnh trò chơi sau này. Theo quan điểm của ông, những vị thần mà loài người thường xuyên tín ngưỡng sùng bái là rất nực cười, đều do con người tự tưởng tượng mà ra. Vì các vị thần không thể nào mang hình dáng của con người mà nên mang hình dạng vô định, không thể đoán được, cũng không thể mô tả, thậm chí còn không thể có tên. Còn trong mắt các vị thần, con người chỉ là một sinh vật nhỏ bé yếu đuối. Các chư thần không vui khi được loài người sùng bái, cũng không thấy buồn phiền khi bị con người căm hận. Trong mắt con người, dù có là vị thần yếu ớt nhất, cũng là một thực thể trí tuệ và toàn năng. Nhưng kiến thức và sức mạnh do thần ban cho, loài người không thể nào tiếp cận nổi, vì não bộ nhỏ bé của con người nếu tiếp cận những ân huệ đó sẽ phát điên. Theo góc nhìn của Lovecraft, trước khi vũ trụ xuất hiện, đã có một vị thần tồn tại trong khoảng không gian hỗn loạn, được gọi là Azathoth. Vị thần này cứ trôi dạt lang thang trong không gian tăm tối cho đến khi chìm vào giấc ngủ say. Khi ấy, một âm thanh lớn nổ ra, vũ trụ được tạo thành. Azathoth đã tạo ra thế giới trong giấc ngủ. Thuở sơ khai của vũ trụ, Azathoth đã phân tách từ cơ thể ra 3 phần được gọi là màn xương thần bí vô danh, hỗn độn bao trùm tất cả và bóng tối vô tận. Như vậy, ngoài Azathoth, 3 vị thần trụ cột cũng được sinh ra. Màn xương thần bí vô danh được gọi tên là Yog-Sothoth, vị thần không gian và thời gian. Hỗn độn bao trùm tất cả là nữ thần sinh sản của tạo hóa, Sub-Nigura. Bóng tối vô tận là thần hủy diệt tàn bạo, Nyarlathotep. 3 vị thần này có vai trò khác nhau cùng điều khiển thế giới. Yog-Sothoth tạo ra thế giới cho vạn vật, Sub-Nigura chịu trách nhiệm dưỡng dục các sinh mệnh, Nyarlathotep đưa vạn vật hòa mình vào vũ trụ, tạo ra các thảm họa và diệt chủng liên hoàn. Trong sách có miêu tả về cách thức các vị thần sinh ra và sức mạnh của họ đều được phân loại rõ ràng. Những vị thần do Azathoth sinh ra được gọi là ngoại thần, Outer Ghosts. Họ thường tập trung vây quanh Azathoth, cất lên những giai điệu tiếng hát trong vô thức để du ngủ Azathoth. Khi vũ trụ có hình dạng được tạo ra, nên có một thế lực khác được gọi là đại cổ thần, Great Old Ones. Đa số đều vô cùng tàn bạo và độc ác, trôi dạt trong vũ trụ tàn sát vô số. Một trong số những kẻ mạnh nhất trong số chúng là Cthulhu, nên được mô tả rất kỹ trong sách và cũng trở thành một trong 10 thần thoại nổi tiếng nhất trên thế giới. Tuy nhiên, sức mạnh của hắn không thể so sánh được với các ngoại thần. Sau khi trái đất được hình thành, từ thuở sơ khai đã có các vị thần tồn tại. Họ được gọi là cựu thần, Elder Things. Họ được coi là đối thủ của các đại cổ thần. Hai bên đã từng xảy ra nhiều đợt giao chiến. Cuối cùng các cựu thần đã tập hợp hết sức mạnh để phong ấn các đại cổ thần. Các cựu thần có hình dáng gần giống với con người và cũng gần gũi với loài người hơn. Nếu không có lý do gì đặc biệt, họ gần như không làm hại con người. Tóm lại, sức mạnh của 3 thế lực chính trong vũ trụ thần linh của tác giả Lovecraft có thể dùng kim tự tháp để hình dung cho dễ hiểu như sau. Ngoại thần mạnh nhất thường không quan tâm đến thế giới. Đại cổ thần xếp hàng tiếp theo nhưng đa số hung bạo vô độ. Cựu thần xếp cuối cùng, đối địch với các đại cổ thần, dùng hết sức mạnh và được ngoại thần giúp đỡ để phong ấn đại cổ thần. Còn loài người, nhỏ bé nhất sinh tồn và bị thống trị bởi 3 thế lực trên. Tổng quan về quan điểm và thế giới trong thần thoại Cthulhu được tạo ra như vậy. Ở các video sau, mình sẽ phân loại và giới thiệu kỹ hơn về hệ thống các vị thần trong thần thoại Lovecraft. Các bạn hãy theo dõi kênh mình để đón xem nhé!